xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay Chủ nhật ngày 3 tháng 5 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin cập nhật mới nhất về thị trường cà phê trong nước và thế giới. Thưa bà con, bước sang cuối tuần, thị trường cà phê thế giới nhìn chung không mở phiên giao dịch chính thức. Tuy nhiên, theo dữ liệu phiên cuối tuần, xu hướng giá đang có tín hiệu hồi phục nhẹ trở lại. Đây là một điểm đáng chú ý sau giai đoạn dao động và điều chỉnh trước đó. Trên thị trường quốc tế, giá cà phê Robusta sàn London kỳ hạn tháng 7 năm 2026 hiện ghi nhận mức khoảng 3.364 đô la mỗi tấn. Biên độ biến động không lớn, cho thấy thị trường đang trong trạng thái giữ nền và quan sát xu hướng mới. Dưới góc độ phân tích, đây là giai đoạn thị trường chưa bứt phá mạnh nhưng đã xuất hiện lực đỡ khá ổn định. Quay về thị trường trong nước, sáng nay giá cà phê nhân xô ghi nhận xu hướng tăng nhẹ tại nhiều khu vực trọng điểm. Mức tăng phổ biến dao động từ 200 đến 500 đồng mỗi ký so với phiên trước. Đây là tín hiệu cho thấy thị trường nội địa đang phản ứng khá nhanh với diễn biến thế giới. Tại Lâm Đồng, giá cà phê dao động quanh mức 87.200 đồng mỗi ký. Bao gồm các khu vực như Lâm Hà, Bảo Lộc, Đức Trọng và Di Linh với mặt bằng giá tương đối đồng đều. Tại Đắk Lắk, giá phổ biến từ 87.800 đến 88.000 đồng mỗi ký. Khu vực Cư Mờ Ga tiếp tục giữ mức cao hơn mặt bằng chung. Tại Gia Lai, giá cà phê dao động quanh mức 87.800 đến 88.000 đồng mỗi ký. Một số khu vực trung tâm như Pleiku ghi nhận mức giá nhỉnh hơn nhẹ. Kon Tum hiện duy trì mức giá khoảng 87.700 đồng mỗi ký. Trong khi đó, Đắk Nông dao động từ 87.700 đến 88.000 đồng mỗi ký. Riêng khu vực miền Đông Nam Bộ tiếp tục giữ mức giá cao hơn mặt bằng chung. Dao động từ 88.200 đến 88.500 đồng mỗi ký. Đây là khu vực có nhu cầu thu mua ổn định phục vụ xuất khẩu nên giá thường nhạy hơn. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, thị trường cà phê hiện đang trong giai đoạn chuyển trạng thái. Từ thế cân bằng sang xu hướng phục hồi nhẹ. Lực bán không còn quá mạnh, trong khi nhu cầu thu mua vẫn duy trì đều. Điều này giúp mặt bằng giá giữ được sự ổn định khá tốt. Tuy nhiên, đà tăng hiện tại vẫn mang tính thăm dò và tích lũy. Thị trường cần thêm tín hiệu rõ ràng từ phiên quốc tế để xác định xu hướng mạnh hơn. Trong ngắn hạn, nếu giá thế giới tiếp tục ổn định hoặc tăng nhẹ, thị trường trong nước có khả năng tiếp tục nhích lên từng bước. Ngược lại, nếu xuất hiện áp lực điều chỉnh, giá có thể đi ngang nhưng khó giảm sâu. Tổng thể, đây là giai đoạn thị trường đang giữ nền và tạo đà cho xu hướng mới. Bà con nên theo dõi sát từng phiên để lựa chọn thời điểm bán hợp lý, tối ưu hiệu quả kinh tế. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Giá cà phê thế giới Robusta London kỳ hạn tháng 7 năm 2026, 3.364 đô la mỗi tấn. Biến động nhẹ, xu hướng chung giữ nền và có tín hiệu tăng trở lại. Thị trường cà phê trong nước giá cà phê nhân xô tăng đồng loạt tại các kho và đại lý. Biên độ tăng từ 200 đến 500 đồng mỗi ký. Xu hướng thị trường bắt đầu phản ứng theo tín hiệu thế giới. Giá cà phê nhân xô khu vực Lâm Đồng. Lâm Hà 87.200 đồng mỗi ký. Bảo Lộc 87.200 đồng mỗi ký. Đức Trọng 87.200 đồng mỗi ký. Di Linh 87.200 đồng mỗi ký. Khu vực Đắk Lắk. Cư Mờ Ga 88.000 đồng mỗi ký. Buôn Hồ 87.800 đồng mỗi ký. Ea Leo Công Năng 87.800 đồng mỗi ký. Khơ Rông Búc Đông Bắc 87.800 đồng mỗi ký. Khu vực Gia Lai. Pleiku 88.000 đồng mỗi ký. Iegrai 87.800 đồng mỗi ký. Chư Prong 87.800 đồng mỗi ký. Chư Sê 87.800 đồng mỗi ký. Khu vực Kon Tum. Kon Tum 87.700 đồng mỗi ký. Khu vực Đắk Nông. Gia Nghĩa 88.000 đồng mỗi ký. Đắk Miêu 87.700 đồng mỗi ký. Đắk Sông 87.700 đến 87.800 đồng mỗi ký. Khu vực miền Đông Nam Bộ. Đồng Nai 88.200 đồng mỗi ký. Bình Dương 88.200 đồng mỗi ký. Bình Phước 88.200 đồng mỗi ký. Thành phố Hồ Chí Minh một số kho 88.500 đồng mỗi ký.
Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp có thể khái quát diễn biến thị trường cà phê hiện tại theo hướng rõ ràng như sau. Thị trường cà phê đang bước vào giai đoạn phục hồi sau nhịp điều chỉnh cuối tuần. Diễn biến quốc tế cho thấy giá đã ổn định trở lại sau thời gian dao động, tạo nền tâm lý tích cực cho toàn thị trường. Trong nước giá cà phê nhân xô đã bắt đầu phản ứng theo xu hướng thế giới với mức tăng nhẹ tại nhiều khu vực trọng điểm. Biên độ tăng chưa lớn nhưng mang tính đồng thuận, cho thấy lực cung và cầu đang dần cân bằng trở lại. Xu hướng ngắn hạn hiện tại ổn định, sau đó phục hồi nhẹ và dần hình thành nhịp tăng chậm nhưng chắc. Điểm đáng chú ý là thị trường không còn xuất hiện áp lực giảm mạnh, thay vào đó là trạng thái giữ nền khá vững. Tâm lý thương mại cũng chuyển dịch theo hướng thận trọng tích cực hơn khi bên mua bắt đầu quay lại quan sát vùng giá hiện tại. Thị trường cà phê sáng ngày 3 tháng 5 năm 2026 đang cho thấy tín hiệu hồi phục có cơ sở, với giá thế giới giữ ổn định và thị trường nội địa bắt đầu nhích tăng trở lại. Đây là giai đoạn mang tính bản lề khi thị trường chuyển từ trạng thái tích lũy sang khả năng hình thành xu hướng mới. Trong bối cảnh này, việc theo dõi sát diễn biến từng phiên giao dịch sẽ đóng vai trò quan trọng, giúp xác định thời điểm bán phù hợp và tối ưu hiệu quả kinh tế cho bà con. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con trong việc cập nhật giá nông sản mỗi ngày. Xin kính chúc quý bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và luôn bán được giá tốt. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.